Tôi rời đi, cốt chỉ để không phải làm việc nữa. Nghe có vẻ ngược đời nhỉ? Nhưng sau 35 năm quẩn quanh với bê tông, cốt thép, với những bản vẽ và những tòa nhà chọc trời, tôi chợt nhận ra mình mệt rồi. Tôi từng quen đo đếm giá trị bản thân bằng số tầng nhà, bằng diện tích sàn, bằng những ngày bàn giao đúng tiến độ. Ở ngoài kia, người ta tung hô tôi là kẻ thành đạt. Ngày tôi nhận kỷ niệm chương cho những cống hiến suốt sự nghiệp. Giữa tiếng vỗ tay rền vang, tôi bỗng thấy hụt hẫng. Cầm phần thưởng trên tay mà cảm giác như ai đó vừa trả lại cho mình 35 năm cuộc đời đã mất. Mà nhìn kỹ, tôi chẳng thấy bóng dáng mình trong đó. Tấm vé máy bay nằm im lìm trên bàn bếp suốt mấy tuần. Mỗi ngày tôi đi ngang qua nó vài bận, đấu tranh. Thật nực cười, một kẻ từng liều lĩnh quyết định những chuyện to đùng trong quá khứ, giờ lại không đủ can đảm để bước ra khỏi cánh cửa nhà mình. Nhưng rồi tôi tự nhủ, cứ đi đại một lần xem sao. Và thế là tôi đến Monument Valley. Nơi ấy chẳng thèm quan tâm bạn là ai. Nó không cần biết bạn có bao nhiêu tiền trong thẻ, bao nhiêu bằng khen treo tường hay đã xây bao nhiêu cao ốc. Nó cứ đứng đó, lừng lững, những khối đá đỏ khổng lồ, im lìm và kiên nhẫn qua hàng triệu năm. Tôi chợt nghĩ, có lẽ mình nên học từ đá, học cách đứng yên, học cách chịu đựng và học cách ở một mình mà không thấy lòng trống trải. Mấy ngày đầu, tôi vẫn là một gã du khách điển hình. Đi theo lối mòn, chụp ảnh, ngắm nghía rồi gật gù tâm đắc. Ảnh chụp lên thì đẹp lung linh, nhưng lòng tôi vẫn lặng ngắt. Những bức hình ấy chỉ chứng minh là tôi đã đến, chứ không chứng minh là tôi đang sống. Đến ngày thứ tư, tôi lạc đường. Không có gì kịch tính như phim hành động đâu. Không thú dữ, cũng chẳng thiếu nước. Chỉ là tôi mải mê men theo một khe núi xa hơn dự định. Đến khi quay lại thì ánh sáng đã đổi màu. Bóng núi đổ dài, cảnh vật bỗng chốc lạ lẫm, con đường lúc nãy biến mất hút. Lẽ ra tôi phải sợ hãi, nhưng kỳ lạ thay, tôi lại thấy nhẹ lòng. Lần đầu tiên sau bao nhiêu năm, tôi hoàn toàn không biết mình đang đi đâu, và quan trọng nhất là chẳng ai đòi hỏi tôi phải biết cả. Tôi ngồi xuống một phiến đá còn vương hơi ấm mặt trời và thiếp đi lúc nào không hay. Khi mở mắt ra, không gian bao trùm bởi một thứ ánh sáng dịu nhẹ, mờ ảo như đi xuyên qua lớp kính của thời gian. Trước mặt tôi là một người phụ nữ bản địa. Bà đứng đó, không quá gần cũng chẳng quá xa, lặng lẽ nhìn tôi bằng ánh mắt của một người đã thấu tận nhân gian. Bà không biết tiếng Anh, tôi cũng chẳng hiểu tiếng bà. Bà chỉ khẽ ngoắc tay và tôi lặng lặng bước theo. Bà dẫn tôi về một khu trại nhỏ, nơi có 3 gia đình sinh sống giữa thung lũng đá đỏ. Ở đó không điện, không internet, cũng chẳng có những bức tường gạch ngột ngạt. Họ sống như tổ tiên mình từng sống, trồng trọt, gom nước, đan lát và nhóm lửa. Họ sống thuận theo đất trời, không phải để trình diễn cho du khách, mà bởi vì họ chọn như thế, họ chọn để ghi nhớ thế nào là một cuộc đời thực thụ. Họ nhận tôi vào ở cùng mà chẳng mảy may thắc mắc tôi từ đâu tới. Có lẽ những người đã hiểu thấu sự đời đều biết rằng bất cứ kẻ lang thang nào tìm đến đây cũng đều mang theo một vết thương trong lòng. Lúc đầu, tôi vẫn mang cái tôi của một ông già thành phố, đi quan sát cuộc sống nghèo khó. Nhưng rồi, cái ranh giới ấy tan biến lúc nào không hay, khi đôi tay tôi bắt đầu làm việc thật sự. Không phải cầm bút ký giấy tờ, mà là cầm dây thừng, nhào đất sét, bổ củi và xách nước. Cái mệt của cơ bắp nó khác lắm. Mệt mà vui, cái mệt khiến đêm về tôi ngủ ngon như một đứa trẻ. Tâm trí tôi cũng thôi nhảy nhót. Ở đây, chẳng ai hỏi tôi kế hoạch 5 năm tới là gì. Câu hỏi duy nhất là, hôm nay ăn gì? Lửa đủ ấm chưa? Nước đã về tới trại chưa? Chỉ cần lo cho hôm nay thôi, mà lạ thay, lại thấy đủ đầy đến thế. Người phụ nữ ấy có cái tên mang ý nghĩa là người còn nhớ. Bà bằng tuổi tôi, hoặc hơn, nhưng ở đây tuổi tác chỉ là những con số vô nghĩa. Chúng tôi ít nói, nhưng làm việc nhịp nhàng bên nhau, ngồi cạnh nhau và thấu hiểu nhau qua những khoảng lặng. Bà dạy tôi cách dựng một nơi trú ẩn, không phải là chống lại đất đá hay ép thiên nhiên theo ý mình, mà là lắng nghe nó trước. Bà chỉ cho tôi cách dòng nước chảy, hướng gió đi, và nơi tảng đá muốn nứt, tôi đứng chết lặng. 30 năm xây nhà, vậy mà đến tận bây giờ tôi mới thực sự hiểu thế nào là dựng một mái hiên để che chở cho một kiếp người. Mỗi sáng, khoảnh khắc vừa tỉnh giấc trước bình minh là lúc tôi thấy mình tự do nhất. Trong vài giây ngắn ngủi đó, tôi không nhớ mình là ai, tên gì, giữ chức vụ gì. Không quá khứ, không tiếc nuối. Khi ký ức bắt đầu ùa về, tôi đã kịp bước ra bên bếp lửa. Tôi chọn hiện tại trước khi quá khứ kịp tóm lấy mình. Một đêm nọ, cơn giông ập đến thung lũng.
Sấm chớp xé toạc bầu trời, rung chuyển cả mặt đất. Tôi ngồi bên cửa, cứ ngỡ mình sẽ run sợ trước sự giận dữ của thiên nhiên. Nhưng không, tôi thấy biết ơn. Biết ơn vì mình thật nhỏ bé, biết ơn vì cảm nhận được sự mong manh của sự sống ngay lúc này. Người phụ nữ ấy ngồi cạnh tôi suốt cơn giông. Chúng tôi không nói một lời, chỉ cùng nhau nhìn trời đất. Và ngay khoảnh khắc đó, một cái gì đó trong lồng ngực tôi vỡ òa. Một nút thắt dai dẳng 10 năm, hay có lẽ là 30 năm, bỗng chốc được tháo gỡ. Tôi khóc, nước mắt chảy lặng lẽ, nhưng nhẹ nhõm vô cùng. Tôi biết mình phải đi. Không phải vì tôi muốn, mà vì con người không thể cùng lúc sống ở hai thế giới. Một nơi giữ thân xác, một nơi giữ linh hồn. Sáng hôm sau, khi thứ ánh sáng dịu kỳ ấy lại xuất hiện, người phụ nữ bước đến, đặt bàn tay nhăn nheo lên tay tôi. Bà biết tôi chỉ là khách qua đường, và tôi cũng biết thế. Khi ánh sáng tan đi, tôi thấy mình đứng giữa khe núi quen thuộc. Quần áo chỉnh tề, đồng hồ vẫn chạy, điện thoại đầy ắp tin nhắn thông báo. Chiếc xe thuê bám đầy bụi vẫn nằm yên ở bãi đỗ. Mọi thứ dường như chẳng có gì thay đổi, chỉ có tôi là đã khác xưa. Về nhà, bạn bè hỏi, chuyến đi thế nào? Ông thấy gì ở đó? Tôi chỉ mỉm cười. Làm sao kể được rằng tôi đi tìm bình yên nhưng lại bắt gặp một thứ còn khó đối diện hơn nhiều. Sự thật. Sự thật là tôi đã sống quá lâu mà chưa từng thực sự hiện diện trong cuộc đời mình. Những tòa nhà tôi xây ở Sài Gòn vẫn còn đó, nhưng giờ nhìn lại, chúng nhỏ bé hơn nhiều so với ký ức của tôi. Còn những mái lều tạm bợ trong khe núi kia, dù đã tan theo gió, nhưng chúng được dựng nên bằng thứ mà tôi từng đánh mất. Sự có mặt. Tôi không rõ chuyện ấy là thực hay mơ. Không biết người phụ nữ ấy có thật hay chỉ là một ảo ảnh do trái tim già nua của mình tự vẽ ra để cứu rỗi chính nó. Nhưng điều đó không còn quan trọng nữa. Tôi trở về, không phải để lành lặn ngay lập tức. Vết thương 30 năm không thể mờ đi trong vài ngày. Nhưng tôi đã học được cách sống hòa bình với phần đời còn lại. Tấm kỷ niệm chương giờ nằm im trong ngăn kéo. Tôi bắt đầu dùng thời gian theo cách khác. Biết im lặng, biết dùng đôi tay để chăm sóc những điều nhỏ bé và biết ngồi lại với nỗi buồn mà không cần phải vội vã xây tường bao quanh nó. Thỉnh thoảng, khi nắng chiều ngả màu vàng lạ lẫm, tôi lại nhớ về bầu trời Monument Valley. Tôi chợt hiểu ra, mình đến đó không chỉ để tìm bình yên, mà để nhận về một sự cho phép mình được dừng lại, cho phép mình được già đi, và cho phép những điều mình từng cho là quan trọng được tồn tại đúng giá trị của nó, rồi buông tay. Đã biết điều đó, gió biết điều đó, người phụ nữ ấy cũng biết, và giờ đây, cuối cùng thì tôi cũng đã bắt đầu hiểu.